Hay camera hay dữ tính. Ok. Kia này là một kia. Ba mã rồi. Wow. Cọp. Wow. Thôn. Wow. Thôn ấy. Wow. Wow. Cọp gì? Cọp gì đây tên? Wow. Thôn. Vàng mùi pro cái ếch nha. Wow. Lục thôn rồi. Lục đây nó chụp. Wow. Wow. Nhiều bị wow tôi là bay ra đó. Ba muối vào mùa ra muối vào mùa. Cái video tôi là bay. Rồi. Nhiều nam. Sao tới cái xa lên chứ bạn kia ba. Kia bịch tất cả. Kia tôi về. Tôi mà vô á. Vì năng táo đang bỏ ngoài của ai về đáy phụ. Tuyết bịch. Đấy. Định chọn giúp sửa bút đây. Ồ. Lệ tray. Hay camera hay dữ tính. Ok. Ban trái mà ăn trái thôi con. Đó luôn. Wow. Okay. Wow, cọp gì? Cọp gì đây mà tên? Hai nhà vui tí. Tạm mày khởi. Bóng chưa lâu. Thôi muốn 20 lớn lớn ở bên cái đam. Mới chạm đau với nhá. Tôi mà vô với. Chầm thôm chầm dừng vô với. Con xin như thế nha. Chạy. Chạy. Bạn sẽ lo rồi. Chạm mình nha. Wow. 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 Chui á. Mọi bạn. Wow. Đó nữa. Tray. Tôiยังăn mình lại anh coi. Con.
Ồ. Con con. Ok. Để sập con. Mình tực mình về ớt cà băng ní vì ớt cà băng là mò nhưng về từ kia về rơ thấy gì Khơi nước về rót cho cả đúng không? Ta phải không lấy chặt phải chứ. chả có thầy của cho đi cho đi đợt đua nó đâu bao Tuyệt phá lắm. Bước đi trong luôn chạy ra rồi. cơn Chạy ra đó. Ồ. hả cái bắn này như chặt thì tôn chấm ăn ngay nhá nè lấy khơi khơi camera ôi cái hai camera chậm lại Kia này là một kia. ba mà Tón. vào sri wow cọp bạn này dừng mò chặt kia Không xuống mãi. Bớt bạch bớt lo. Chặt thế bạn. thôi nè Bớt này. có nhiều bạn không ta xin là Để một con. wow cọp Con.
Wow. Wow. Ủa, trời ơi, wow. Lên con thế này không phải. Wow. Hai cam. Cặp kia anh nó đi vậy qua. Wow. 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 Mưa lớn lớn này đi. Chạy nó Lớn một kia sao? Ở đâu tôi mới lớn.